Xin chào tất cả các bạn, tôi là Nguyễn Duy Tuân, công ty cổ phần Photoshop. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn về tính năng mới của Add-in iTunes 2024 phiên bản V10.0. Như các bạn biết rằng là iTunes cung cấp cho người dùng Excel những cái chức năng làm việc với cơ sở dữ liệu bằng phương pháp là thực hiện câu lệnh SQL. Nhóm chức năng thứ hai là iTunes cung cấp những cái bộ hàm làm về hàm mảng cho phép chúng ta có thể là co giãn dòng cột để từ đó chúng ta làm những cái báo cáo động rất là nhanh. Chức năng thứ ba cơ bản của iTunes đó là cho phép chia sẻ một file Excel, kể cả file Excel có VBA qua mạng LAN hoặc Internet để có thể nhiều người dùng chung có phân quyền chi tiết cho từng người dùng một. Và tính năng mới của Add-in iTunes 2024 đó là cho phép kết nối tới Google Sheets, Excel Online để có thể đồng bộ dữ liệu và định dạng. Chức năng tiếp theo đó là iTunes cung cấp cho chúng ta tạo barcode 1D hoặc 2D. Và điều quan trọng đó là Add-in cung cấp cho chúng ta những cái bộ hàm API để cho phép những người lập trình về VBA, Delphi hay là ngôn ngữ về .NET để có thể khai thác và nâng cấp ứng dụng của mình chạy một cách mạnh mẽ. Khi một người lập trình trên Excel ứng dụng với cả công cụ Add-in, bạn có thể tạo ra những cái sản phẩm rất là mạnh mẽ như hệ thống báo cáo chạy tốc độ rất là nhanh, các phần mềm và các add-on và các hàm hỗ trợ về hàm mảng. Sau đây tôi xin trình bày với các bạn về các tính năng nổi bật của Add-in iTunes V10.0. Thứ nhất là trong phiên bản Add-in iTunes V10.0, Blueshop đính kèm với bộ cài đó là BSAC V3.1.0.6. Đây là một nền tảng cho phép người lập trình giao diện trong môi trường VBA rất là mạnh mẽ. Tính năng nổi bật thứ hai là cho phép người dùng đăng ký bản quyền online thông qua việc tạo tài khoản của Blueshop. Như các bạn biết rằng là với phiên bản 9.x trở về trước là người dùng đăng ký bản quyền thông qua một cái file license, và đặc biệt là bản quyền này sẽ cố định theo máy, tức là người dùng không thể chuyển license từ máy này sang máy khác. Nhưng với phiên bản Add-in iTunes 10.0 cho phép người dùng có thể là chuyển đổi bản quyền từ máy này sang máy khác chỉ cần các bạn dùng bản quyền online. Một nét mới thứ ba đó là tốc độ về mở Excel nhanh gấp rất nhiều lần so với phiên bản 9.5 trở về trước. Và một điều rất tuyệt vời trong Add-in iTunes 10.0 đó là số ký tự tối đa của một chuỗi trong các hàm của Add-in iTunes đã tăng lên từ 255 ký tự lên 32.767 ký tự. Với Add-in iTunes V9.5 trở về trước là số ký tự tối đa trong một cell, tức là trong một ô của hàm trả về chỉ tối đa là 255 ký tự mà thôi. Điều này đã gây cản trở rất nhiều với những cái hàm làm việc với data lớn như là hàm BS SQL, BS Join hay là BS File, khi mà chuỗi đường dẫn của tập tin nó dài hơn 255 ký tự, hay là trong cơ sở dữ liệu thì là những cái trường dữ liệu mà lưu trữ lượng văn bản lớn thì hàm BS SQL phiên bản cũ sẽ không thể lấy ra đủ. Tính năng mới tiếp theo rất nổi bật đó là Add-in iTunes V10.0 được xây dựng trên nền tảng XLL Add-in, cho nên là tất cả các hàm của Add-in iTunes sẽ hiển thị trong cái danh sách tra cứu trong quá trình các bạn soạn thảo công thức. Như các bạn nhìn đây, khi các bạn chỉ cần gõ chữ BS gạch nối thì tất cả các hàm của Add-in iTunes sẽ được hiện ra để các bạn tra cứu. Khi hiện ra thì các bạn sẽ trỏ vào và sẽ biết được là hàm này dùng cho việc gì thông qua một cái màn hình tooltip màu vàng, các bạn có thể nhìn thấy. Ok. Với phiên bản 9.x trở về trước thì tất cả các hàm của Add-in iTunes là hàm để ẩn, cho nên người dùng phải nhớ tên hàm, nhớ tham số. Các bạn xem video ví dụ ở đây. Đó, khi tôi dùng tôi gõ BS gạch nối di chuyển từng hàm một, các bạn thấy có những cái dòng ghi chú rất là dễ dàng. Bây giờ tôi gõ để các bạn có thể thấy khi con trỏ ở tham số nào thì sẽ có cái hướng dẫn ở tham số đó rất là cụ thể như các bạn thấy. Khi tham số SQL ta sẽ thấy là nội dung diễn giải của SQL. Sau đó sang tham số option các bạn sẽ nhìn thấy những diễn giải của option cứ như vậy. Ok, như vậy là rất là dễ đúng không ạ? Đây trên đây là một ví dụ tôi dùng hàm BSSQL để làm một cái báo cáo động rất là nhanh. Các bạn hãy để ý cái màn hình screen tip. Đó. Trên màn hình screen tip là chúng ta nhìn thấy có một nút help, đúng không ạ? Một nút help để hướng dẫn về hàm, và khi mà chúng ta di chuyển đến tham số nào thì sẽ có một cái hướng dẫn của tham số đó. Sau đây tôi xin demo với các bạn về cái cách thức mà iTunes hỗ trợ cho các bạn trong quá trình gõ hàm
và điền tham số, thì iTunes cung cấp cho các bạn lệnh để xem hướng dẫn và xem những hướng dẫn về các tham số. Khi chúng ta gõ hàm, bất kể một hàm nào, chúng ta ấn Tab thì sẽ có một cái Hyperlink Help để chúng ta bấm vào. Khi bấm vào thì iTunes sẽ mở cho các bạn một cửa sổ Task Panel bên phải. Nó sẽ mở cho các bạn một cái trang web để hướng dẫn về cái hàm này. Như vậy các bạn có thể tra cứu tài liệu trực tiếp online từ công ty cổ phần BlueSoft. Trong quá trình nhập liệu công thức, các bạn có thể tra cứu và copy những cái mẫu công thức để các bạn làm luôn, rất là tiện dụng. Như vậy với iTunes phiên bản mới, các bạn có thể vừa làm vừa tự học. Điều đặc biệt, iTunes cung cấp cho các bạn trên màn hình hướng dẫn, cung cấp cho các bạn một công cụ để tạo công thức. Như các bạn nhìn thấy có một cái từ SQL Builder, bấm vào đó sẽ ra một cái giao diện để cho phép chúng ta kéo thả để tạo công thức SQL. Tức người dùng có thể là, nếu các bạn mà chưa học SQL thì với công cụ này các bạn có thể là tự sinh ra câu lệnh SQL để dùng hàm base SQL. Như các bạn thấy, khi chọn trường thì câu lệnh SQL tự động sinh ra và ta ấn chọn và tiếp tục là xong. Như vậy là công thức đã tự động điền, chúng ta enter, thế là đã ra. iTunes V10.0 cho phép chúng ta làm việc với cả dữ liệu cloud, tức chúng ta sẽ được phép làm việc với cả dữ liệu trên Google Drive, OneDrive và Dropbox. Trước tiên, tôi sẽ trình bày với các bạn về cách thức iTunes làm việc với cả Google Sheets và Excel Online. Khi làm việc với cả Google Sheets và Excel Online thì iTunes cho phép cập nhật theo chế độ real time, tức là theo thời gian thực. Khi mà các bạn thay đổi dữ liệu trên bảng tính Excel thì dữ liệu lập tức được cập nhật lên Google Sheets và Excel Online. iTunes cho phép chúng ta quản trị dữ liệu trên các dịch vụ lưu trữ đám mây như Google Drive, OneDrive, Dropbox. Tức từ nay các bạn có thể lưu trữ dữ liệu trên các dịch vụ cloud mà chúng ta đã đăng ký tài khoản trên đó. Ở trên đây, iTunes cung cấp cho các bạn một giao diện để quản trị file giống như Explorer. Ở đây chúng ta có thể upload file, download, thay thế file, mở tập tin trên trình duyệt, copy thông tin, xóa, copy di chuyển file, đánh dấu tìm kiếm, vân vân. Sau đây các bạn xem demo của tôi. Trước tiên tôi ví dụ về đăng nhập vào dịch vụ cloud của Google. Đây, bây giờ tôi mở trên OneDrive. Các bạn thấy là việc mà mở tài liệu trên cloud đều phải thông qua cơ chế đăng nhập và cấp quyền. Việc này hoàn toàn là do phía dịch vụ cloud cung cấp. Đây là màn hình quản trị dữ liệu trên cloud của các bạn. Tiếp tục tôi mở trên Dropbox. Khi các bạn mở các tài liệu trên cloud thì tài liệu ở dịch vụ nào chúng ta sẽ thấy biểu tượng của dịch vụ đó trên Excel. iTunes cho phép các bạn là upload file Excel đang mở lên dịch vụ cloud. Ok. Giao diện quản trị file trên các dịch vụ cloud là iTunes cho phép các bạn quản trị giống như trên trình duyệt. Cung cấp màn hình preview để chúng ta xem trước tài liệu. Cùng một lúc chúng ta có thể chuyển đổi các dịch vụ cloud khác nhau. Sau đây tôi xin trình bày với các bạn về nguyên tắc làm việc với cả dịch vụ lưu trữ đám mây trong iTunes. Chúng ta cần phải hiểu việc này bởi có một ai đó sẽ hỏi rằng là liệu dùng iTunes để kết nối tới dịch vụ lưu trữ đám mây có an toàn hay không. Trước khi lấy dữ liệu từ cloud về thì người dùng sẽ cần đăng nhập để xác thực và ủy quyền cho iTunes được làm những việc gì.
Việc đăng nhập hoàn toàn là SSD Tool sử dụng cái giao diện đăng nhập do các dịch vụ cloud cung cấp, tức là nếu mà chúng ta mở trên OneDrive thì iTunes sẽ sử dụng cái màn hình đăng nhập do Microsoft cung cấp. Khi các bạn mở Google Drive thì iTunes sẽ cung cấp cái giao diện để đăng nhập của Google cung cấp. Với Dropbox cũng như vậy, tức là iTunes sử dụng những màn hình đăng nhập theo cái nguyên tắc của dịch vụ cloud cung cấp, và những cái dịch vụ này ở các hãng thì người ta thực hiện theo giao thức AUX 2.0. Với việc này, iTunes không hề biết mật khẩu của các bạn. iTunes chỉ hỗ trợ cung cấp cái giao diện để người dùng thực hiện trên giao diện nhập liệu đăng nhập do chính các hãng dịch vụ cloud cung cấp mà thôi. Để thực hiện chức năng này thì iTunes đã thực hiện những cái cam kết với các nhà cung cấp dịch vụ lưu trữ đám mây như Google Drive, OneDrive và Dropbox thông qua Privacy Policy và Terms of Service. Các bạn có thể dùng điện thoại quét cái QR code này để các bạn xem cái thông tin và nội dung về các điều khoản này. Sau đây tôi xin demo với các bạn về cái tính năng cho phép cập nhật dữ liệu từ Excel lên Google Sheet và Excel Online. Trên màn hình chúng ta đang xem là tôi đang cập nhật dữ liệu từ màn hình Microsoft Excel lên Google Sheet. Và các bạn biết rằng là khi cập nhật đến Google Sheet real time thì tất cả các ứng dụng trên điện thoại hay là website đang mở cái Google Sheet này sẽ được cập nhật theo. Bây giờ tôi demo về cập nhật Excel Online trên OneDrive. Để các bạn có thể xem. Với Excel Online của Microsoft cũng cho phép chúng ta cập nhật online. Và chúng ta hãy lưu ý rằng là khi mà chúng ta đã kết nối và đã mở được tài liệu trên Drive về thì chúng ta có thể sử dụng các ngôn ngữ lập trình như VBA, Delphi hay C# hay DVL.net để chúng ta có thể dùng các câu lệnh để cập nhật dữ liệu. Sau đây tôi xin demo với các bạn về cái tính năng cho phép cập nhật định dạng từ Excel lên Google Sheet và Excel Online. Để cập nhật chúng ta bôi đen, chọn menu cập nhật thì khi đó trên Drive sẽ cập nhật theo. Sau đây là tôi demo về cập nhật định dạng với Excel Online trên OneDrive của Microsoft. Ok. Tiếp theo, về nội dung làm việc với cả dịch vụ lưu trữ đám mây thì iTunes cung cấp cho các bạn một hàm gọi là hàm BS Cloud. Với hàm BS Cloud cho phép chúng ta lấy dữ liệu từ Google Sheet và Excel Online về Excel. Chúng ta chỉ cần thực hiện công việc về dùng chuột chọn file dữ liệu, chọn Sheet, sau đó chọn địa chỉ vùng dữ liệu cần lấy, ok. Khi đó chúng ta đã có một công thức và Enter là xong. Rất là dễ đúng không ạ? Với Excel Online chúng ta cũng vẫn dùng hàm BS Cloud. Đấy, chúng ta bấm vào OneDrive, chọn file, sau đó chọn sheet, chọn địa chỉ vùng rồi ấn OK. Công thức tự tạo cho chúng ta. Đó, đóng ngoặc Enter, thế là xong. Bây giờ trên quy trình duyệt mà chúng ta cập nhật dữ liệu và chúng ta ở môi trường Excel, chúng ta muốn cập nhật lại thì chúng ta chỉ cần chọn Refresh. Thế là xong. Ok. Về dịch vụ cloud là tất cả các tập tin mở trên dịch vụ cloud phải mở từ Add-in iTunes, tức chúng ta phải mở thông qua menu iTunes. Trong cái nhóm Cloud Storage Service, chúng ta chọn cái loại dịch vụ mà chúng ta cần. Sau khi mở thành công thì dữ liệu các bạn có thể cập nhật bằng tay nhập liệu
hoặc chúng ta dùng các ngôn ngữ lập trình như VBA, Delphi, C Sharp, VB6 hay gì đó để chúng ta có thể viết mã lệnh tự động cập nhật dữ liệu. Việc cập nhật real time thì chỉ có dữ liệu thuộc loại Google Sheets và Excel Online mới cho phép cập nhật real time từ môi trường Excel. Tất cả các tập tin là Excel mà lưu trữ trên Google Drive khi chưa convert sang Google Sheets hay những file Excel lưu trên Dropbox thì việc cập nhật sẽ không phải real time mà nó sẽ cập nhật cả file khi mà chúng ta chọn lưu. Còn với OneDrive thì chúng ta cứ lưu trên dịch vụ OneDrive là ok. Trong phiên bản mới của Editor Tool V10.0 thì cái tính năng nhập liệu nâng cao cũng rất là hay, cho phép chúng ta có thể là tra cứu thông tin trên các ô của bảng tính Excel, gõ trực tiếp hoặc là trên thanh công thức. Tốc độ chạy rất là nhanh và mượt. Với tính năng nhập liệu nâng cao trong cái phiên bản mới của Editor Tool là chúng tôi thiết kế và tương thích với những cái độ phân giải cao của Windows 10 hay là Windows 11. Và nó tương thích với việc mà chúng ta phân chia màn hình dùng với những cái màn hình phụ. Ví dụ khi mà chúng ta sử dụng máy chiếu, chúng ta chia hai màn hình chính và màn hình phụ để chiếu máy chiếu. Thì với phiên bản của Editor Tool V10.0 thì các tính năng về hiển thị màn hình nó sẽ hiển thị đúng. Phiên bản 9.5 trở về trước là khi mà chúng ta phân chia màn hình như vậy thì những cái màn hình về nhập liệu nâng cao nó sẽ bị ẩn, không hiển thị. Với phiên bản Editor Tool V10.0 tức 2024, chúng tôi cung cấp cho người dùng thêm 22 hàm mới và đến thời điểm này là Editor Tool 2024 cung cấp 62 hàm tất cả. Hàm thứ nhất là hàm BS Cloud. Đây là một hàm lấy dữ liệu từ Google Sheets và Excel Online về bảng tính Excel. Hàm này tôi đã demo trước đó rồi. Nhưng bây giờ các bạn hãy xem cái demo thứ hai. Hàm này có hai tham số chính, đó là tham số file ID và address. File ID là chúng ta đưa vào một đường dẫn URL hoặc là cái ID của file trên dịch vụ cloud. Còn address là chúng ta đưa vào địa chỉ vùng dữ liệu gồm có địa chỉ sheet.tham và địa chỉ vùng bảng tính. Khi nhập hàm BS Cloud chúng ta chỉ cần trỏ vào hai ô chứa hai tham số thế là xong. Ok. Hàm tiếp theo là hàm BS JSON. Với hàm BS JSON cho phép chúng ta lấy dữ liệu từ một file kiểu JSON hoặc là chúng ta lấy từ một cái file lưu trữ trên Internet thông qua địa chỉ URL. Hoặc nó có thể là lấy mảng dữ liệu từ nội dung chuỗi văn bản mô tả dạng JSON. Hàm này cung cấp những cái tham số để cho phép chúng ta convert kiểu dữ liệu. Ví dụ từ văn bản thành số, từ văn bản thành kiểu ngày tháng. Ok. Hàm tiếp theo là hàm BS JSON Struct. Tham số đưa vào đó là một nguồn dữ liệu, sau đó nó sẽ tạo ra cấu trúc chuỗi JSON cho các bạn. Khi nào chúng ta sử dụng hàm này, những cái hàm mà yêu cầu chúng ta phải khai báo tham số kiểu JSON. Tiếp theo là hàm BS Data. Đây có lẽ là một hàm tổng hợp cho phép chúng ta lấy dữ liệu từ những cái kiểu dữ liệu là JSON, CSV và text. Nguồn dữ liệu đưa vào chúng ta chỉ cần đưa vào đường dẫn tập tin hoặc là một đường dẫn URL hoặc là nội dung văn bản theo cấu trúc JSON, CSV và text là hàm BS Data sẽ tự động lấy ra mảng dữ liệu cho các bạn. Ok, một hàm đặc biệt tiếp theo đó là hàm Kanban List. Đây là một hàm cho phép các bạn có thể là tạo ra những cái cặp giá trị từ một danh sách các giá trị. Ví dụ là chúng ta có các danh sách giá trị từ A, B, C, D, E. Đó, bây giờ chúng ta có thể là tạo bao nhiêu cặp giá trị từ 2 giá trị. Đấy, hay là từ 4 giá trị hay từ 3 giá trị. Đấy, thì hàm này là lấy cặp giá trị theo phương pháp tổ hợp. Đây là một hàm sẽ ứng dụng trong trường hợp mà chúng ta cần tạo ra những cặp giá trị theo phương pháp tổ hợp.
Ok. Tiếp theo, tôi xin giới thiệu với các bạn về hàm BS Match Call. Đây là một hàm rất đặc biệt cho phép chúng ta lấy mảng các vị trí phân tử mà tổng của một cột bằng một giá trị tổng hợp hoặc giá trị trung bình theo một số xác định. Chúng ta có thể nhập một con số bất kỳ. Sau đó hàm này sẽ lấy cho chúng ta danh sách những cái giá trị mà tổng của chúng bằng cái giá trị đó. Ví dụ khi tôi nhập là giá trị tại ô F2 đó, thì hàm BS Match Call này sẽ lấy ra danh sách những giá trị mà tổng của cột payment sẽ bằng giá trị ở ô F2. Các bạn có thể quan sát lại. Đấy, nhập giá trị ô F2 là 120, khi đó tổng các giá trị ở cột payment bằng 120. Ok. Nhóm hàm tiếp theo mà Atool phiên bản mới cung cấp đó là nhóm hàm làm việc với website. Đó là hàm BS Web, BS Web Table và BS Tag. Những cái hàm này cho phép chúng ta lấy dữ liệu từ một website theo đường dẫn URL. Cụ thể ở đây tôi xin demo với các bạn về hàm BS Web Table cho phép lấy dữ liệu từ một bảng trên đường dẫn URL. Các bạn thấy đây là một đường dẫn URL có một cái bảng trên website. Từ cái table này là chúng ta xác định ID của nó, sau đó chúng ta dùng hàm BS Web Table. Tham số đưa vào là một đường dẫn URL và cái ID của cái bảng đó, mà chúng ta chỉ cần dùng hàm này. Với bất kỳ một người nào đó không biết VBA, chúng ta dùng hàm này đã đạt được mục tiêu lấy dữ liệu trên website. Tất nhiên đây là những website giản đơn, những website phức tạp là chúng ta cần phải có sự can thiệp đặc thù khác. Hàm đặc biệt tiếp theo đó là hàm BS Format Text. Hàm này cho phép chúng ta định dạng văn bản theo màu sắc, theo kiểu chữ, phông chữ. Theo nguyên tắc của hàm này đó là nó cung cấp cho các bạn những cái từ khóa để thực hiện công việc định dạng. Những cái từ khóa này kèm với cả giá trị để định dạng. Chúng ta chỉ cần cài những cái từ khóa này vào trong nội dung văn bản. Sau đó chúng ta sử dụng hàm BS Format Text đưa nội dung này vào hàm và hàm sẽ phân tích và định dạng cho các bạn. Như các bạn thấy tôi đang làm đó là chúng ta sử dụng cái từ khóa khai báo màu sắc. Đó, thì các bạn sẽ thấy màu sắc. Các bạn có thể định dạng theo một nhánh dữ liệu nào đó. Ok. Một hàm đa năng tiếp theo mà phiên bản mới của Atool V10.0 cung cấp đó là hàm BS Barcode. Đây là một hàm cho phép người dùng có thể tạo ra những loại barcode 1D, 2D cụ thể như là QR code, Data Matrix, PDF 417, In 13, Code 128. Và một tính năng thứ hai mà hàm này cung cấp cho các bạn đó là tạo ra cái QR code thực hiện cho chuyển khoản nhanh NAPAT 247. Sau đây các bạn hãy xem demo của tôi. Tính năng thứ hai của hàm BS Barcode cho phép chúng ta tạo cái QR code NAPAT 247 để chuyển khoản nhanh. Các bạn hãy xem demo. Chúng ta chỉ cần nhập hàm BS Barcode, sau đó sử dụng hàm NAPAT 247 đưa vào thông tin về ngân hàng rồi mã số tài khoản.
khai báo thuộc tính NAPAD 247, Enter là chúng ta đã có một cái QR code cho chuyển khoản nhanh. Đó, rất là hay. Tiếp theo tôi xin trình bày về cách thức để tạo ra một cái mẫu QR code rất là đa dạng. Đây là một cái mẫu rất là phong phú do cái hàm BS Barcode tạo ra cho chúng ta. Chúng ta dựa trên một cái bảng mẫu để chúng ta khai báo tham số và chúng ta sẽ được một cái QR code thực hiện thanh toán nhanh rất là đẹp và nhiều kiểu dáng. Ok. Trong phiên bản mới của STD Tool V10.0 nâng cấp hàm BS Sort Array cho phép sắp xếp nhiều cột. Phiên bản 9.5 trở về trước là ATool cung cấp hàm BS Sort Array chỉ sắp xếp một cột mà thôi. Với phiên bản mới này, chúng ta có thể sắp xếp từ 1 cho tới n cột. Sau đây các bạn xem demo. Đây là công thức sắp xếp một cột. Bây giờ tôi sẽ thực hiện công thức để chúng ta sắp xếp nhiều cột. Đấy, tôi sắp xếp cột 1 và cột 2 thì chúng ta chỉ cần là 1,2. Ok. Vị trí của các cột là được tính từ 1 cho tới n. Nếu số dương là sắp xếp tăng dần, số âm là sắp xếp giảm dần. Vị trí các cột chúng ta sắp xếp chúng ta có thể đưa vào là một mảng. Ví dụ chúng ta có thể khai báo các vị trí trên ô. Sau đó chúng ta nhập một cái vùng mà chứa các vị trí các cột cần sắp xếp. Ok, rất là tiện dụng. Ok. Các hàm mới mà ATool phiên bản V10.0 cung cấp đó là các hàm BS Reverse cho phép đảo ngược chuỗi. Hàm BS File Reverse cho phép tìm từ phải sang trái. Hàm BS Split và hàm BS T2A cho phép chúng ta tách chuỗi thành mảng dựa theo ký tự phân tách. Hàm BS Text Join và hàm BS A2 Text cho phép chúng ta gộp văn bản từ nhiều vùng hoặc nhiều chuỗi. Hàm BS Text cho phép chúng ta nhận văn bản theo phương pháp ghép với các giá trị. Đây là một hàm rất đặc biệt giúp cho chúng ta là từ một công thức dài trở thành một công thức ngắn. Các bạn hãy tìm hiểu cái hàm BS Text này trên website của công ty cổ phần Blueshop để chúng ta vận dụng rất là hay. Hàm BS Address được dùng để lấy địa chỉ của một tham chiếu và hàm này chúng ta sẽ cần để sử dụng trong những tham số mà có từ address. Hàm BS Color cho phép chúng ta lấy màu sắc, lấy màu nền hoặc lấy màu phông chữ. Hàm này cần thiết để phục vụ cho những hàm cần phân tích màu sắc. Ví dụ như là chúng ta sử dụng cho hàm BS Barcode, sử dụng với những nhóm hàm làm việc về màu sắc như BS Sum X Color, Count X Color. Như vậy với STD Tool V10.0 năm 2024 tới thời điểm hiện tại, nó cung cấp cho chúng ta các phạm vi ứng dụng như sau. Thứ nhất là chia sẻ một file Excel bất kỳ qua Internet. Thực hiện kết nối với các loại cơ sở dữ liệu và sử dụng ngôn ngữ SQL để chúng ta làm báo cáo động rất là nhanh. Sử dụng các hàm mảng để phân tích dữ liệu. Cho phép chúng ta làm việc với cả dữ liệu đám mây. Cho phép chúng ta thực hiện công việc nhập liệu nhanh. Tạo barcode, QR code. Cung cấp những cái hàm làm việc với màu sắc và ảnh. Và đặc biệt cung cấp bộ thư viện lập trình API để chúng ta có thể cải tiến ứng dụng của mình một cách nhanh nhất và hay nhất. Để download và nắm bắt thông tin chi tiết về phần mềm STD Tool V10.0, các bạn hãy dùng điện thoại quét QR code này để chúng ta lấy cái đường link mở ra. Ví dụ chúng ta muốn xem cái phần giới thiệu về STD Tool đồng thời download thì chúng ta hãy quét cái QR code thứ nhất. Còn chúng ta muốn biết các thông tin về phiên bản mới thì chúng ta quét QR thứ hai. Các bạn nên xem thông tin chi tiết về phiên bản mới trên website của chúng tôi bởi vì trên đó chúng tôi mô tả rất là kỹ. Còn trong cái clip hôm nay mà tôi chia sẻ thì mang tính chất là giới thiệu nhanh để chúng ta nắm bắt khái quát về phiên bản mới, nó có những cái tính năng gì, ưu điểm nổi bật gì so với phiên bản cũ. Clip chia sẻ của tôi hôm nay về S-In phiên bản V10.0 2024 đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.